Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến Vietnam Innovator Season 3. Hôm nay khách của chúng ta là anh Trịnh Khắc Toàn và là giám đốc miền Bắc, khu vực miền Bắc của Amazon Global Selling. Xin chào Miro. Và lần đầu tiên thì cũng xin gửi đến Miro cũng như là toàn bộ fan hâm mộ của series Vietnam Innovator lời chào xuyên biên giới. Trước khi có thể là chia sẻ về cụ thể cái công việc của anh ấy, nhưng mà em đang thấy cái profile của anh rất là thú vị. Anh có thể chia sẻ về cái profile trước khi mà anh gia nhập đầu quân cho Amazon thì anh làm những cái việc gì? Thực ra thì có thể nói ngắn gọn là trước khi mà gia nhập Amazon thì mình có hơn 15 năm kinh nghiệm trong các tập đoàn đa quốc gia, với một cái sứ mệnh là đem những hàng hóa của các tập đoàn đa quốc gia để gọi là xâm chiếm thị trường Việt Nam. Đúng không ạ? Thì đối với cả lại Amazon thì đem đến cho mình một cái sứ mệnh mới. Sau 15 năm đi làm thì mình cũng muốn có cái sự thay đổi thì cũng rất là cân nhắc. Đấy, nhưng mà mình suy nghĩ là nếu 15 năm vừa rồi mình đem hàng hóa nước ngoài về Việt Nam thì đã đến lúc mà đem hàng hóa made in Việt Nam, đúng không ạ? Để chinh phục các thị trường thế giới thông qua nền tảng Amazon. Vâng, rất tuyệt vời. Cái câu chuyện của anh thì đúng là anh là một trong những người đầu tiên đặt nền móng cho cái khu vực miền Bắc. Thế thì anh có thể chia sẻ về cá nhân của anh là đã từng có 15 năm kinh nghiệm trong ngành đấy rồi, thì những cái điều gì mà làm anh ấn tượng, làm anh thú vị trong cái việc là khởi xướng của một khu vực mới như vậy? Thực ra thì đối với cả lại Amazon thì đem đến cho mình một cái cơ hội, một cái ý nghĩa hơn cho sự nghiệp trong vòng 5 đến 10 năm tiếp theo. Cái mà anh cảm thấy có ý nghĩa nhất ở Amazon đấy là cái sứ mệnh đem hàng hóa Việt Nam chinh phục thị trường thế giới. Trong cái thời gian vừa rồi thì anh cũng như đội ngũ của Amazon có rất nhiều cơ hội được tiếp cận, tiếp xúc với rất nhiều doanh nghiệp Việt Nam lớn nhỏ, các doanh nghiệp startup, được có cơ hội được cộng tác, có cơ hội được truyền cảm hứng và được truyền cảm hứng ngược lại. Đưa những cái ý tưởng tưởng như là không thể mà bây giờ trở thành những cái business rất là thành công ở trên Amazon. Đấy. Cái tiếp theo là có lẽ là một cái cơ hội mà rất ít người ở Việt Nam có được, đấy là cơ hội tham gia vào việc xây dựng một cái ngành kinh tế mới ở Việt Nam, đấy là xuất khẩu bán lẻ thông qua thương mại điện tử xuyên quốc gia. Đó. Thì cái điều đó chắc chắn là sẽ đem lại rất là nhiều những cái khó khăn, những cái thách thức, nhưng mà trong khó khăn, cái thách thức đấy thì mình hình dung là có rất là nhiều những cái niềm vui. Niềm vui của giống như việc mà mình gọi là lang thang ở trong rừng và tìm ra được những cái hướng đi, tìm ra được những cái bài học kinh nghiệm, những cái công thức thành công, và liên tục phải được cập nhật những cái kiến thức mới về thương mại điện tử, không những chỉ Việt Nam và trên toàn thế giới. Và cái điều thú vị là tất cả những cái sự sôi động nó vẫn còn đang ở phía trước. Mình hình dung là cũng có rất ít ngành ở tại Việt Nam hay là trên thế giới mà sự sôi động vẫn còn đang ở phía trước. Đúng không? Thì chắc là Vietcetera cũng có rất là nhiều sự sôi động ở trên phía trước, và cái đấy là cái anh nghĩ là đem lại niềm vui cho anh em mình. Rất là hay. Đúng là nghe về câu chuyện là cái sứ mệnh của anh là như vậy rồi, thì anh có thể chia sẻ là cái công việc hàng ngày của anh thì cái trách nhiệm của anh bao gồm là những cái gì? Nghĩa là đối với cả đối tác của mình, đối với cả nội bộ của mình thì công việc của anh bao gồm những cái gì? Nói về trách nhiệm thì thực sự là hơi nặng nề. Anh nghĩ là anh em mình đi làm là niềm vui, mỗi một ngày là mình chọn cái niềm vui như thế nào. Tuy nhiên là đối với cả lại ở Amazon thì tất cả những cái công việc mình làm hàng ngày thì nó lại có một cái kim chỉ nam, đấy là những cái nguyên tắc lãnh đạo. Và đối với cả những lãnh đạo cũng như bất kỳ một bạn nhân viên nào ở Amazon thì sẽ là luôn luôn lấy những cái nguyên tắc đó để gọi là để hướng dẫn cho những cái hoạt động hàng ngày của mình. Thì đối với cả lại các bạn leader tại Amazon ấy, thì có 4 cái nguyên tắc mà có thể nói là luôn luôn là mình sẽ soi vào đó để thực hiện những cái hoạt động hàng ngày. Và cái này cũng là cái bật mí cho những ai mà có quan tâm đến phỏng vấn công việc của Amazon thì chú ý. Đúng không? Thứ nhất là customer obsession. Có nghĩa là đặt khách hàng làm trung tâm, hay còn gọi là mình thực sự là ám ảnh với khách hàng theo cái nghĩa tốt. Amazon thì hàng ngày anh cùng với cả tập thể cũng sẽ luôn luôn là đồng hành với cả khách hàng, đồng hành với cả những nhà bán hàng để làm sao để trả lời được cái câu hỏi là bán gì và bán như thế nào. Cái nguyên tắc thứ hai ấy là think big, nghĩa là đưa ra những cái ý tưởng lớn để có thể thay đổi được cái ngành thương mại điện tử ở Việt Nam theo cái hướng phát triển nhiều hơn về thương mại điện tử xuyên biên giới. Những cái ý tưởng như làm sao để chúng ta có thể khai thác được những cái thế mạnh của các bạn bán hàng Việt Nam về print on demand chẳng hạn, với những cái sản phẩm rất là truyền thống như thủ công mỹ nghệ để có thể đưa lên trên Amazon. Đấy là những cái ý tưởng về think big và làm cho những người ở Amazon sẽ cảm thấy hào hứng
với mỗi cái ngày làm việc. Cái thứ ba là invent and simplify, có nghĩa là mình tạo ra những cái sáng tạo, nhưng mà những sáng tạo đó nó phải làm cho mọi thứ nó đơn giản hơn. Ở Amazon thì anh luôn tâm niệm là làm sao để mỗi ngày cái hành trình bán hàng của người bán hàng trên Amazon nó cũng đơn giản như việc là bán hàng trên các sàn thương mại điện tử nội địa. Và cái điều đó dẫn đến cái chuyện là tụi anh sẽ nghĩ ra những cái giải pháp về logistics, giải quyết cho những cái việc mà gom hàng đối với cả những hàng hóa vận chuyển đường biển hay là vận chuyển hàng hóa công kềnh, để làm sao cho cái việc mà xuất khẩu thông qua thương mại điện tử xuyên biên giới nó trở nên hiệu quả đó, và tiết kiệm chi phí. Và cái cuối cùng, cái này chia sẻ riêng cả Miro, nếu như bạn gọi là ham thích bóng đá thì có thể ví như cái việc mà lãnh đạo tại Amazon giống như là việc mình huấn luyện một cái đội bóng ở Premier League. Tại vì Amazon là chỉ có tuyển siêu sao thôi. Vậy trong cái đội hình của toàn siêu sao như vậy, thì làm sao để mà các bạn có năng lực rất là tốt đến từ những ngành khác hay là thương mại điện tử có thể hợp tác tốt với nhau, chia sẻ kinh nghiệm, nâng cao kiến thức và xứng đáng trở thành những cái người tư vấn đáng tin cậy của những đối tác bán hàng. Vâng. Em cũng, nếu mà anh chia sẻ riêng với em cũng đã đặt câu hỏi riêng cho anh. Okay. Tại vì là nếu mà là mình đang có một cái đội tuyển bóng đá như vậy và toàn siêu sao không thì thông thường nó sẽ là một cái rất khó để làm sao mà nó hòa hợp được tất cả những siêu sao cùng đá với nhau thành một team. Thế thì Amazon có những cái bí quyết gì không để làm sao mà tạo một cái môi trường cho các siêu sao để có thể là phối hợp với cả kết hợp với nhau một cách tốt nhất? Rồi. Khi mà nói đến Amazon thì lại phải nói về các cái giá trị lãnh đạo của Amazon và truyền thụ cho bất kỳ một người nào mà vào Amazon. Thì Amazon có một cái giá trị là learn and be curious. Tức là dù cho bạn là ai, dù bạn background như thế nào, bạn có xuất sắc đến đâu, thì khi mà tham gia vào trong đội ngũ của Amazon thì phải luôn luôn suy nghĩ đến chuyện là mình sẽ luôn luôn thể hiện cái tinh thần khiêm tốn học hỏi. Cái tinh thần là sẵn sàng là chấp nhận những cái thử thách mới, và thông qua những cái thử thách mới đấy để có thể gọi là học được và nâng cao cái kiến thức của mình. Thì có thể nói cũng một điểm may mắn là cái hành trình mà hỗ trợ phát triển thương mại điện tử Amazon ở tại Việt Nam là một hành trình mà tương đối là cũng có rất nhiều khó khăn đó, và cũng rất là mới mẻ, kể cả đối với những người mà đã có kinh nghiệm ở trong ngành thương mại điện tử Việt Nam rất là lâu năm. Thì trong một cái bối cảnh nó giống như là chúng ta đang ở trong một khu rừng, đúng không ạ? Có rất là nhiều những điểm còn chưa rõ ràng, thì cái cách tốt nhất là chúng ta hãy đoàn kết lại với nhau, đúng không ạ? Thì những cái khó khăn bên ngoài nó giúp cho cái đội ngũ của chúng ta đoàn kết với nhau, chúng ta hiểu ra rằng được chúng ta không thể hỗ trợ được cho đối tác bán hàng cách tốt nhất nếu như chúng ta không có cái sự chia sẻ kiến thức, không phải chỉ có đội ngũ Amazon tại Việt Nam mà đội ngũ Amazon Global Selling của toàn bộ khu vực và trên toàn cầu. Và cái đấy để kéo những siêu sao đấy trở lại với nhau với cùng một cái mục đích, đúng không? Là đem cái hàng made in Việt Nam mà chinh phục thế giới. Và khi chúng ta có một mục tiêu cao cả như vậy thì mọi người sẽ tập trung vì cái mục tiêu lớn hơn là mục tiêu cá nhân của mình. Nói đến Amazon thì không phải là một cái tên quá xa lạ. Đấy là cũng là được coi là gã khổng lồ trong thương mại điện tử hoặc là thương mại điện tử xuyên biên giới. Thì cũng đã gọi là thành người lớn, đã 30 năm hoạt động trên thị trường rồi. Nhưng mà đối với thị trường địa phương hoặc là nội địa ở Việt Nam ấy thì cũng được coi là một ông gọi là new player. Thế thì anh có thể chia sẻ rõ hơn một tí là cái Amazon thì khác như thế nào, khác ở điểm nào? Có một điểm mà Miro với mình cần phải nói rõ với nhau, đấy là Amazon không có hoạt động tại Việt Nam với tư cách là một nền tảng thương mại điện tử bán hàng ở tại Việt Nam. Mà sứ mệnh của Amazon Global Selling tại Việt Nam là hỗ trợ cho những đối tác bán hàng tại Việt Nam, những doanh nghiệp Việt Nam đưa hàng hóa chinh phục thị trường thế giới thông qua nền tảng Amazon. Đấy. Và ở Amazon thì có rất là nhiều điểm khác biệt, nhưng mà mình cũng xin nêu ra 4 cái điểm rất là khác biệt. Cái thứ nhất đấy là tính toàn cầu. Amazon thực chất là một cuộc chơi toàn cầu, hoạt động trên 200 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới, và Amazon có đến hơn 300 triệu khách hàng, trong đó hơn 150 triệu khách hàng là khách hàng Prime, nghĩa là những tín đồ mua sắm ở trên toàn cầu, đúng không ạ? Amazon có đến hơn 400 cái trung tâm hoàn thiện đơn hàng trên toàn cầu. Đó. Thì khi tham gia vào Amazon có nghĩa là chúng ta tham gia vào một cuộc chơi toàn cầu, chứ không còn chỉ giới hạn với một cái ranh giới địa lý nhất định. Cái điểm thứ hai là cái tính đột phá, sáng tạo luôn luôn được thể hiện trong một cái nền tảng mà như Miro nói, có thể nói tuổi đời được hơn 30 năm. Đúng không? Nhưng mà tính sáng tạo thì không bao giờ là tắt. Thứ nhất là Amazon xuất phát từ một cái hiệu sách online và bây giờ trở thành một công ty không phải chỉ thương mại điện tử, một công ty công nghệ hàng đầu trên thế giới. Bên cạnh thương mại điện tử thì Amazon có những cái thiết bị điện tử như là Kindle, như là Alexa, Amazon Robotics. Rồi Amazon rất là nổi tiếng với nền tảng điện toán đám mây AWS. Hiện tại đang là cái phần backbone về IT cho rất là nhiều những cái doanh nghiệp ở trên thế giới. Cái điểm thứ hai là ngay kể cả trong cái lĩnh vực
thương mại điện tử thì cái hệ thống mà fulfillment center, có nghĩa là cái trung tâm hoàn thiện đơn hàng của Amazon cũng liên tục được cải tiến. Thì hiện tại nó không phải chỉ là một cái nhà kho với những con người vận hành bình thường, mà có đến hơn 200.000 cái đơn vị robot được vận hành ở trong nhà kho đó, và hơn 100 cái máy bay mà kết nối những cái nhà kho để vận chuyển được hàng hóa đến hơn 200 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới. Và cái điểm cuối cùng là Amazon luôn luôn đầu tư ngược trở lại những cái giải pháp dành cho nhà bán hàng. Đó. Chỉ trong năm 2020 thôi thì Amazon đã bỏ ra tỷ đô la để có thể phát triển hơn 250 cái giải pháp, công cụ dành cho nhà bán hàng để có thể thành công được, đặc biệt là trong cái giai đoạn mà thương mại điện tử bùng nổ do ảnh hưởng của đại dịch Covid. Nghe đúng là cái câu chuyện là vừa là một công ty đang là đứng hàng đầu thế giới về mặt công nghệ, nhưng mà không ngừng nghỉ đổi mới sáng tạo và mang lại những cái dịch vụ rồi sản phẩm rất là mới mẻ và rất là mang nhiều tính chất cái công nghệ. Thế thì ở đây thì khi mà chúng ta biết là Amazon là cũng có tạo ra những cái gọi là những ngày rất là đặc biệt, thì Amazon có những kiểu là Prime Day này, rồi Cyber Monday, rồi là Black Friday. Thế thì cái Prime Day ở đây thì anh có thể chia sẻ cho chúng ta biết là có thể là cái con số của nó như thế nào, những cái kết quả nó ra sao, và những cái đổi mới sáng tạo sau những cái ngày đấy thì là có những cái gì? Thì cũng phải quay trở lại một chút cái điểm khác biệt của Amazon. Thì câu hỏi trước của Miro ta cũng để cho mọi người hình dung hơn là những cái điểm khác biệt của Amazon. Thì mỗi một khi Amazon tổ chức những cái sự kiện bán hàng thì có cái signature event như là Prime Day hay là Black Friday, Cyber Monday, thì thực sự đó là những cái sự kiện toàn cầu. Trong đó phải nói đến là Prime Day. Thì Prime Day là một cái sự kiện dành cho mua sắm dành cho những khách hàng Prime, là những khách hàng trả phí để có được những cái dịch vụ từ Amazon. Ví dụ như là giao hàng miễn phí trong vòng 2 ngày, giao hàng trong cùng một ngày, hay là giao hàng Amazon Fresh trong vòng 2 tiếng đồng hồ. Đó. Thì cái sự kiện đó bắt đầu vào năm 2015. Đó, vì bắt đầu với diễn ra trong vòng 24 giờ thôi tại 9 quốc gia, và cũng lập một cái kỷ lục vào thời điểm đấy là hơn 34 triệu cái sản phẩm được bán ra trên toàn cầu, đúng không ạ? Thì đến năm 2022, sự kiện vừa rồi thì diễn ra trong vòng 2 ngày là ngày 12 và ngày 13 tháng 7, và có diễn ra trên 24 quốc gia, và trong vòng 2 ngày thì có hơn 300 triệu sản phẩm được bán ra. Đó. Thì đằng sau cái sự kiện Prime Day đấy là rất là nhiều những cái sự vận hành, những cái đổi mới, những cái sáng tạo để làm sao có thể đảm bảo được hàng hóa đến được tay với người tiêu dùng một cách nó nhanh chóng và hiệu quả trong cái giai đoạn đó. Đúng là nghe những con số rất là ấn tượng. Thì dựa vào những con số đó thì đâu đó nó cũng vẫn là một cái thị trường đang rất là bứt phá và đang có một đầy tiềm năng. Thế thì dựa trên những cái việc đó thì liệu anh đánh giá cái thị trường thương mại điện tử nó đang như thế nào và cái xu hướng của nó sẽ ra sao? Thì có thể nói là cái sự kiện Prime Day vừa rồi nó giống như là một cái liều thuốc thử để xem là hiện tại thị trường thương mại điện tử thế giới nó có còn sôi động hay không, đúng không ạ? Và mình nghĩ là không ai thử tốt hơn là Amazon với cái quy mô toàn cầu như vậy. Thì như những cái số liệu mình vừa nói về Prime Day vừa rồi có thể là một sự kiện một trong những sự kiện thành công nhất từ trước đến giờ của Amazon với những cái kỷ lục mới. Và điều đó cũng cho thấy là thị trường thương mại điện tử thế giới còn rất là sôi động, và nó cũng rất là phù hợp với những cái dự đoán của những chuyên gia nghiên cứu thị trường khi mà chúng ta nhìn vào những sự phát triển của thương mại điện tử ở Việt Nam trong vòng 5 năm tới, thì chúng ta vẫn thấy có sự tăng trưởng rất là lớn. Trong đó thì thương mại điện tử xuyên biên giới được dự đoán là sẽ tăng trưởng mức hơn 20% trong vòng 5 năm tới. Và có lẽ là lạm phát cũng ảnh hưởng đến giá cả của thương mại điện tử. Tuy nhiên là người tiêu dùng vẫn được hưởng những cái lợi ích, ví dụ như là sự tiện lợi hay là cái sự đa dạng về chủng loại hàng hóa khi mà mua sắm ở trên thương mại điện tử. Thì đấy cũng là một cái tín hiệu mà cũng rất là khích lệ đối với cả những người làm thương mại điện tử như anh em bên Amazon. Lúc nãy thì anh cũng có nói về cái việc là một trong những yếu tố nó sẽ là cái customer obsession. Thì liên quan đến cái con số và những cái kết quả của những cái Prime Day này, thì liệu anh cái đánh giá như thế nào về cái sự thay đổi cái hành vi người tiêu dùng hoặc là khách hàng của mình? Thì tất nhiên là sau Covid thì nó sẽ rất là nhiều các cái thứ thay đổi, và mình bản chất anh em mình cũng sẽ thay đổi rất là nhiều các cái gọi là thói quen. Thế thì theo cái góc nhìn của anh và theo các cái dữ liệu của Amazon ấy, thì anh đang thấy là cái hành vi người tiêu dùng đang thay đổi như thế nào? Thứ nhất là về những cái ngành hàng đó, thì rõ ràng là trong cái giai đoạn vừa rồi thì dưới ảnh hưởng của đại dịch Covid thì chúng ta dành nhiều thời gian ở trong nhà hơn, kể cả sống và làm việc chúng ta có nhiều thời gian dành cho bản thân
suy nghĩ về tương lai, đúng không ạ? Thì điều đó cũng dẫn đến cái chuyện là những cái ngành hàng mà hỗ trợ con người trong cái việc mà cải thiện những cái môi trường học tập, làm việc, giải trí ở nhà thì có sự phát triển bùng nổ trong thời gian vừa rồi. Và cũng quay lại những nhà bán hàng tại Việt Nam trong thời điểm vừa rồi thì cũng rất là thành công với những cái mặt hàng trang trí nhà cửa, những cái mặt hàng hỗ trợ sức khỏe, chăm sóc cá nhân, và những cái mặt hàng mà thủ công mỹ nghệ truyền thống, thì nó cũng rất là phù hợp với các cái xu hướng, cái thay đổi của người tiêu dùng. Và cũng có một cái xu hướng mà nó cũng là cái kết quả của Prime Day, đấy là sau đại dịch và với tình hình bây giờ thì mọi người sẽ mua sắm nhiều hơn. Đó, có thể là xả stress, hoặc là có thể là gọi là có những cái định hướng mới trong công việc, trong cuộc sống, dẫn đến là chúng ta có những cái nhu cầu mua sắm nó tốt hơn để chuẩn bị cho tương lai. Lúc nãy thì anh nói câu nói em rất là thích, cái là Made in Việt Nam và mang những cái sản phẩm Việt Nam ra toàn cầu. Thì đúng là để làm được cái việc đó thì mình cũng sẽ phải gọi là chứng minh, mình sẽ phải có những cái nền tảng, mình sẽ có những công cụ hỗ trợ. Thế thì ở góc độ của anh thì anh đang thấy đánh giá những cái gọi là Made in Việt Nam thì nó đang đứng ở đâu trên cái bản đồ thế giới, và nó đang đứng ở đâu ở trong cái gọi là cái adaptability của cái consumer bên ngoài, như thế nào với các cái sản phẩm của Việt Nam. Thì một điều rất là đáng khích lệ là hiện tại có hàng ngàn những nhà bán hàng từ Việt Nam là đang hoạt động ở trên Amazon, và có thể nói là những cái ngành hàng của Việt Nam, thế mạnh của Việt Nam, ví dụ như là trang trí nhà cửa, thiết bị nhà bếp, hàng thủ công mỹ nghệ, những mặt hàng về chăm sóc cá nhân, những mặt hàng về các cái thiết bị hỗ trợ làm đẹp chẳng hạn, thì hiện tại là đang được cái sự đón nhận của người tiêu dùng ở trên thế giới thông qua nền tảng của Amazon, nhận được những cái nhận xét, những review đánh giá rất là tích cực về cái độ tinh tế của sản phẩm, về chất lượng, về giá cả và mức độ hoàn thiện. Thì cái điều đó cũng cho thấy được là Việt Nam có rất là nhiều tiềm năng để có thể thành công được ở trên Amazon. Nói về thương hiệu mà thành công ở trên Amazon thì anh có thể tóm tắt thành 3 cái nhóm thương hiệu. Thứ nhất là những cái thương hiệu mà tập trung vào cái nhóm sản xuất truyền thống. Ví dụ như các cái sản phẩm như cái nón bảo hiểm Royal Helmet, Sun House, công cụ nhà bếp, hay là những cái sản phẩm hạt điều chẳng hạn của Lafoco. Thì đấy là những cái sản phẩm mà đã tham gia và khẳng định cái thương hiệu của mình trên Amazon. Cái nhóm thứ hai là những nhóm mà thương hiệu đã gọi là thành danh ở tại Việt Nam cũng như một phần trên thị trường thế giới, như là giày dép Bitis, cà phê Trung Nguyên, hay là gốm sứ Minh Long. Và cái nhóm thứ ba cũng rất là thú vị khi ta nói về startup, là những cái nhóm doanh nghiệp mà lấy thương mại điện tử xuyên biên giới làm cái hành trình, làm cái xuất phát điểm để xây dựng cái thương hiệu của mình. Ví dụ như là Rong Nho Trường Thọ, hay là thiệp Pop-up Card, HMG chẳng hạn, thì là những cái thương hiệu mà cũng đã khẳng định được cái chỗ đứng của mình trong lòng khách hàng trên Amazon. Lúc nãy thì chúng ta đã trao đổi qua cái việc là những cái lợi thế là mình có những cái gì, cái hệ sinh thái, cái nền tảng của mình có những cái gì. Nhưng mà anh có thể nói rõ hơn một chút là liên quan đến cái việc là Amazon Global Selling thì sẽ mang được những cái gì cho cái đối tác của mình. Tại vì cũng biết là có rất là nhiều các cái thứ như là nền tảng công nghệ này, rồi là những cái đổi mới sáng tạo của mình, không chỉ là trong công nghệ nhưng mà nó có nhiều các cái hình thức khác nhau. Thì là các cái công cụ hỗ trợ, thì anh có thể chia sẻ về những cái khác biệt của Amazon Global Selling mang đến cho những cái đối tác của mình để làm sao đạt được cái sứ mệnh là bring Made in Vietnam to the world. Có thể nói là đối với cả cái sự đầu tư của Amazon, các thị trường trên thế giới thì cũng rất là hiếm những quốc gia mà có được cái đội ngũ Amazon Global Selling đông đảo như tại Việt Nam. Và cái sứ mệnh của Amazon Global Selling tại Việt Nam là làm sao có thể xóa bỏ được những cái rào cản, tạo ra được một cái sân chơi bình đẳng cho các nhà bán hàng Việt Nam có thể tiếp cận được với thương mại điện tử xuyên biên giới trên nền tảng Amazon. Thì các nhà bán hàng thì nên tận dụng những cái lợi ích mà Amazon Global Selling đem lại. Thứ nhất, đấy là những cái thông tin, những cái dữ liệu, những cái kiến thức mà đã được Việt hóa ở trên cái trung tâm bán hàng cũng như là trung tâm hỗ trợ khách hàng. Và hàng trăm những cái khóa học bằng tiếng Việt có thể hướng dẫn cho người bán hàng bắt đầu với Amazon như thế nào ở rất nhiều những cái góc độ để có thể kinh doanh được thành công trên Amazon. Cái điểm thứ hai là những cái khóa đào tạo trực tiếp từ Amazon Global Selling. Điển hình như cái sáng kiến giữa Amazon Global Selling kết hợp cùng với cả Bộ Công Thương bảo trợ mặt nội dung với một cái tên gọi là thương mại điện tử xuyên biên giới kỷ nguyên bứt phá, với một cái sứ mệnh là sẽ đào tạo hơn 10.000 nhân sự cho doanh nghiệp để sẵn sàng cho thương mại điện tử
xuyên biên giới. Và cái điểm mà quan trọng nhất đấy chính là bởi vì có đội ngũ Amazon Global Selling ở đây thì chúng ta các nhà bán hàng, các doanh nghiệp không nên bỏ qua cái cơ hội có được cái sự tư vấn trực tiếp từ đội ngũ Amazon Global Selling ở tại Việt Nam. Để thông qua đó các nhà bán hàng có thể tiếp cận được với những cái công cụ, những cái kiến thức bán hàng trên Amazon, tiếp cận được với những cái ngành hàng mới, những cái thông tin để giúp họ có thể triển khai những cái sản phẩm, tiếp cận những cái ngành hàng mới là thế mạnh ở trên Amazon. Thứ hai là có thể sử dụng được những cái công cụ ví dụ như là FBA, Fulfillment by Amazon, có nghĩa là cái dịch vụ hoàn thiện đơn hàng bởi Amazon. Trong đó thì người bán hàng chỉ cần đưa cái hàng hóa của mình đến kho của Amazon và Amazon sẽ triển khai hết tất cả những cái khâu còn lại, và nhà bán hàng sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời gian cũng như là công sức trong cái việc mà bán hàng trong thương mại điện tử đó. Và cái điểm cuối cùng đấy là có rất nhiều những cái công cụ khác đấy, mà đội ngũ Amazon có thể giúp cho các nhà bán hàng sử dụng một cách thành thạo để xây dựng thương hiệu của mình cũng như là chạy quảng cáo để có thể thúc đẩy được cái doanh số của mình. Đúng là nghe câu chuyện của anh là Amazon gần như là đã cung cấp tất cả những cái gì mà các cái nhà sản xuất cần phải đưa ra thị trường, nghĩa là về mặt tiếp cận thị trường, rồi tiếp thị, rồi là khách hàng thì gần như là Amazon đã hỗ trợ được hết. Thế em có thể muốn hỏi thêm về cái việc cái fulfillment center và fulfillment by Amazon ấy, thì cũng ở đây là cũng là một trong những cái thứ mà mình đang coi là cái thứ đột phá, những cái thứ mới mẻ, những cái thứ hiện đại. Thế thì anh có thể nói rõ hơn một tí là những cái gọi là yếu tố hiện đại, yếu tố bứt phá ở trong này là cái gì? Trước hết phải nói về Fulfillment by Amazon. Đấy là một cái mô hình mà hoàn thiện đơn hàng bởi Amazon. Nghĩa là người bán hàng chỉ cần là chuyển hàng vào kho của Amazon và Amazon sẽ thực hiện tất cả những khâu còn lại, ví dụ như đóng gói hàng hóa, vận chuyển, giao nhận hàng hóa, chăm sóc khách hàng, đổi trả. Như vậy là cái người bán hàng là chỉ cần tập trung vào cái việc mà bán hàng và phát triển sản phẩm của mình thôi, đúng không ạ? Thì cái FBA FBA có thể nói còn là một cái cơ chế, một cái hệ thống đứng đằng sau cái lời hứa của Amazon đối với cả khách hàng của mình. Ví dụ như là giao hàng miễn phí trong vòng 2 ngày, ví dụ như giao hàng trong cùng một ngày, đúng không ạ? Hay trong 2 giờ. Thì để thực hiện được những cái lời hứa như vậy thì Amazon đã đầu tư hơn 400 cái trung tâm hoàn thiện đơn hàng trên toàn cầu để có thể tiếp cận với khách hàng trên hơn 200 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới. Thì để mà vận hành được một cái mô hình khổng lồ như vậy thì Amazon luôn luôn đưa ra những cái sáng tạo, những cái đổi mới về mặt công nghệ để làm sao có thể làm cho cái việc mà hoàn thiện đơn hàng nó hiệu quả hơn với chi phí thấp nhất. Mình lấy một ví dụ trong cái khâu hoàn thiện đơn hàng thì có 2 cái khâu mà rất là quan trọng, đấy là cất hàng và lấy hàng. Đây là 2 cái khâu mà ảnh hưởng rất nhiều đến cái thời gian để giao hàng đến tay người mua, đúng không ạ? Thì hình dung là Miro có thể hình dung là một cái trung tâm hoàn thiện đơn hàng của Amazon nó có kích thước lên đến khoảng tầm 10 cái sân bóng đá. Vậy thì thay vì là cái nhân viên đi lấy hàng hay chữ hàng thì Amazon dùng cái hệ thống robot đó, và đưa những cái kệ hàng đến cái vị trí của người nhân viên. Và khi mà robot đưa cái kệ hàng đó, người nhân viên scan xếp hàng lên thì robot sẽ đem cái kệ hàng đó đi vào cái vị trí mà sắp xếp. Đấy, tuy nhiên là cái thuật toán của Amazon sẽ tính toán dựa trên những cái hàng hóa ở trên cái kệ đó, dựa trên cái mức độ mà best seller, cái mức độ mà hàng hóa đó bán chạy như thế nào để có những cái ưu tiên trong cái việc mà phân phối những cái vị trí. Và khi cái hàng hóa đó được người mua chọn bán thì robot sẽ đem cái kệ bán hàng đó đến cho nhân viên lấy hàng một cách là nhanh chóng và hiệu quả nhất. Như vậy cái hàng hóa sẽ luôn luôn được sắp xếp và lựa chọn một cách nhanh chóng nhất để có thể đến được tay của khách hàng. Thì ở đây cũng tiện thể chia sẻ, mình nghĩ là trong nghe thì cũng không bằng một thấy. Nhưng mọi người có thể lên YouTube để search cái keyword là Amazon Fulfillment Center, đó, trung tâm hoàn thiện đơn hàng của Amazon. Và chúng tôi có những cái video để cung cấp những cái tour để mọi người có thể tận mắt nhìn thấy là cái trung tâm hoàn thiện đơn hàng của Amazon hoạt động như thế nào, cái robot và con người kết hợp với nhau như thế nào để tạo ra cái hiệu quả nhất trong cái việc mà vận chuyển hàng hóa đến tay người tiêu dùng. Đúng là nghe câu chuyện của anh kể thì nó như là trong cái phim science fiction. Trước đây thì em cũng có theo dõi rất là nhiều các video khác nhau và cũng theo dõi các cái gọi là các hình thức mới làm sao giảm các cái thời gian và giảm các cái gọi là failure của con người có thể gây ra được.
Nhưng mà liệu bên Amazon mình có những cái open day để có thể là đến nhìn tận nơi và sờ tận tay được không anh? Thực ra là có. Gần nhất đối với chúng ta thì là cái trung tâm hoàn thiện đơn hàng tại Singapore. Thì nếu như có dịp chúng ta hãy đăng ký, và nếu như mà điều kiện cho phép do tình hình Covid thì có thể là Amazon sẽ nối lại những cái tour tham quan trung tâm hoàn thiện đơn hàng. Ok, đứng ở một cái vị trí như là em có thể là một doanh nghiệp khởi nghiệp chẳng hạn. Nghe tất cả những cái gì mà anh chia sẻ rồi, FBA có rồi, thị trường có rồi, marketing có rồi. Thế thì bây giờ anh có thể chia sẻ về mặt cái xu hướng các cái mặt hàng nào, sản phẩm nào đang có cái xu hướng tăng trưởng tốt, và những cái chỗ nào là có thể là Việt Nam cần phải đầu tư nhiều hơn để có thể là nâng cao cái giá trị và nâng cao những cái sản phẩm mà đang được tiếp nhận, đón nhận ở toàn cầu. Như mình đã chia sẻ từ trước đấy, thì là những cái mặt hàng mà liên quan đến trang trí nhà cửa, những mặt hàng tập trung vào cái việc cải thiện cái đời sống của con người về mặt học tập, làm việc, giải trí, đúng không ạ? Thì hiện tại đang là cái ngành hàng mà tăng trưởng rất là mạnh. Thì trong năm 2021 thì những cái nhóm hàng ở Việt Nam bán chạy ở trên Amazon thì bao gồm những cái mặt hàng như là trang trí nhà cửa, thủ công mỹ nghệ, những mặt hàng chăm sóc cá nhân, cũng như là những cái mặt hàng gọi là những cái công cụ để hỗ trợ làm đẹp, đúng không ạ? Thì đối với cả lại những cái mặt hàng ở tại Việt Nam thì có một cái xu hướng mà từ cuối năm ngoái cho đến giờ, đấy là những cái hàng hóa mà có tính chất quà tặng. Đó. Và có rất là nhiều những doanh nghiệp startup ở tại Việt Nam. Nhân nói về startup, đúng không ạ, thì cũng muốn truyền cảm hứng với anh em startup một chút, là có rất là nhiều những doanh nghiệp Việt Nam đã trở thành những nhà bán hàng triệu đô trên Amazon khi tập trung vào cái nhóm mặt hàng quà tặng, và rất thành công trong những cái mùa mua sắm lễ hội, ví dụ như là mùa lễ tình nhân, ngày của cha hay ngày của mẹ vừa rồi. Đấy, thì ở Việt Nam thì tiềm năng còn rất là nhiều. Lý do là bởi vì các nhà sản xuất ở Việt Nam thì có khả năng sản xuất rất là đa dạng, và người bán hàng từ Việt Nam thì rất là nhanh nhạy với thương mại điện tử, có khả năng thiết kế, có khả năng nắm bắt rất là tốt những cái xu hướng của những cái mặt hàng mà có thể bán chạy. Thì đây là những cái nhân tố mà giúp chúng ta tự tin là có thể bắt đầu với gần như bất kỳ một cái ngành nào ở trên Amazon. Nếu mà em là một doanh nghiệp khởi nghiệp, là một startup, và em cũng đã nắm bắt được tất cả xu hướng rồi, nắm bắt được những con số rồi, tất cả đã biết rồi, thì em cần sẽ phải đáp ứng được những cái yêu cầu gì để em có thể được sử dụng những cái dịch vụ này của Amazon? Làm sao em có thể lên được Amazon Global Selling? Thì rất là đơn giản thôi. Thì nhất là liên hệ với đội ngũ Amazon Global Selling tại Việt Nam. Thì chúng tôi có bên Amazon Global Selling Việt Nam thì có một cộng đồng Facebook. Đó, đấy là bán hàng Amazon, và trang web chính thức Việt Nam là sell.amazon.vn. Đó, thì đây là những cái kênh mà cung cấp cái thông tin về tất cả những gì mà anh vừa mới chia sẻ. Và tất cả những thông tin này đều được cung cấp miễn phí. Ngoài ra thì các doanh nghiệp của Việt Nam cũng là và các bạn startup thì cũng là nên tham gia vào những cái chương trình mà Amazon đào tạo. Những cái lịch trình Amazon đào tạo cũng sẽ được public ở trên những cái kênh truyền thông vừa rồi. Và có một cái sáng kiến mà Amazon đang làm cùng với cả Bộ Công Thương. Xin phép lại quay lại PR về chương trình này một chút. Đấy là cái sứ mệnh của Amazon sẽ cùng với Bộ Công Thương và cụ thể là Cục Điện tử Kinh tế số có cái chương trình đào tạo xuyên suốt Việt Nam, với cái sứ mệnh là sẽ đào tạo hơn 10.000 những cái nhân sự dành cho ngành thương mại điện tử xuyên biên giới, và rất là hy vọng thì trong số đó có thể có Miro và rất nhiều những bạn startup theo dõi chương trình này. Đó là một cái initiative rất là hay. Như vậy thì đã biết được hết một cái bức tranh tổng thể là như thế nào rồi, nhưng mà liệu Amazon có những cái điều kiện gì không? Em phải trang bị gì cho mình để có thể là enable em có thể hoạt động một cách thành công ở trên cái nền tảng của mình? Cái sự chuẩn bị thì trước hết đấy là những cái kiến thức khi bắt tay vào bán hàng ở trên Amazon. Thực tế là báo cáo của Amazon mà công bố gần đây thì cho thấy là hơn 83% các cái doanh nghiệp mà vừa và nhỏ ở Việt Nam thì gặp khó khăn trong những cái vấn đề mà liên quan đến thương mại điện tử. Cho dù là có hơn 88% các doanh nghiệp được hỏi thì cho rằng thương mại điện tử xuyên biên giới rất quan trọng với cả cái việc mà phát triển cái năng lực xuất khẩu của họ. Lời khuyên từ Amazon Global Selling là các bạn hãy tự tin, bởi vì vào thời điểm này rất nhiều những mặt hàng từ Việt Nam thì đang được bán trên Amazon và nhận được những cái đánh giá, những cái review hết sức tích cực đến từ những khách hàng ở trên Amazon. Vậy thì chúng ta hãy cứ bắt tay vào làm đi.
Bởi vì cái hành trình trên Amazon nó là một hành trình mà chúng ta phải vừa bán hàng, vừa hoàn thiện sản phẩm của mình thông qua cái sự phản hồi và feedback của khách hàng, đúng không ạ? Tuy nhiên cũng cần phải có sự chuẩn bị, bởi vì tham gia Amazon là tham gia một cuộc chơi toàn cầu. Thành ra cái chuẩn bị đầu tiên đấy là phải tập trung vào sản phẩm. Hãy có một sản phẩm mà tập trung vào chất lượng sản phẩm, không ngừng đưa ra những cái giá trị cho sản phẩm của mình. Cái thứ hai là xây dựng cho mình một cái thương hiệu. Bởi vì cho dù chúng ta có một cái thương hiệu mà đã thành danh ở tại thị trường Việt Nam rồi, thì khi bước chân ra một thị trường thế giới thì chúng ta cũng cần xây dựng lại thương hiệu đáp ứng cái nhu cầu, đáp ứng những cái thói quen mua sắm, đáp ứng cái cuộc sống của những khách hàng ở những cái quốc gia khác thông qua nền tảng Amazon. Và cái cuối cùng là mình nghĩ là quan trọng nhất là một cái tâm thế. Đó. Một cái tâm thế là bởi vì là khi mà tham gia thương mại điện tử trên Amazon thì nó là một cái hành trình không phải là ngắn. Chúng ta cần phải có cái sự đầu tư bài bản, cần phải có một cái sự cam kết lớn. Đó. Bởi vì những cái kết quả đột phá nó có thể chỉ đến với chúng ta trong vòng là 1 đến 2 năm sau. Thì cái quan trọng nhất là cái tâm thế chúng ta chuẩn bị cho một cuộc chơi lớn. Vâng. Lúc nãy thì em rất là thích cái câu chuyện mà anh chia sẻ về các cái nhóm của mình, là những cái nhóm mà đã có tên tuổi rồi, những cái đã thành danh rồi, là những cái mảng startup. Thì anh có thể chia sẻ một số các cái case study cụ thể là những cái doanh nghiệp nào đã thành công và thành công như thế nào, và có thể mình replicate hoặc là mình lại lập lại những cái gọi là cái best practice của những cái doanh nghiệp đó cho những doanh nghiệp mới như em chẳng hạn muốn khởi nghiệp, thì em có thể sử dụng những cái kiến thức gì, những cái bài học gì từ những cái câu chuyện đấy? Mình nghĩ là cái câu chuyện này thì nó sẽ rất là liên quan đến có thể đến với Miro cũng như là rất nhiều những khán giả của chương trình, mà mình nghĩ rất nhiều trong số đó là các bạn startup. Đó thì mình sẽ kể một câu chuyện về một cái nhà bán hàng mà rất là thành công ở trên Amazon với cái doanh thu là nhiều con số. Và cái điểm quan trọng là nhà bán hàng này luôn luôn có những cái sản phẩm mà lọt vào cái danh sách Amazon Choice. Và đấy là một cái điểm vinh dự với bất kỳ một cái nhà bán hàng nào, một cái lời khẳng định cái chất lượng của sản phẩm, chất lượng của nhà bán hàng. Và ngay đến năm thứ 2 thì nhà bán hàng này đã lọt vào top 100 những nhà bán hàng mà từ Việt Nam có doanh số tốt nhất ở trên Amazon. Đó. Thế thì cái điểm khác biệt của nhà bán hàng này đấy là xuất phát điểm thì bạn là một cái người khởi nghiệp đến từ cộng đồng MMO, tức là Make Money Online, đúng không? Không có cái năng lực về mặt sản xuất. Đó. Tuy nhiên là ngay từ đầu bạn đã xây dựng một cái thương hiệu nhắm vào cái ngành là trang trí nhà cửa và với cái chất liệu là thủ công mỹ nghệ truyền thống của Việt Nam. Đó, một cái ngách là rất khó nhưng mà cũng có rất là nhiều tiềm năng, rất nhiều sản phẩm để chúng ta có thể tăng cái quy mô ở trong tương lai. Nhà bán hàng này sử dụng những cái công cụ của Amazon ngay từ buổi đầu tiên, như là FBA, như là các công cụ quảng cáo của Amazon, công cụ về thương hiệu để xây dựng thương hiệu của mình với tên là Chic and Chill. Một cái tên cũng rất là Mỹ. Một tên rất là Mỹ. Và cái điểm quan trọng là tuy không có khả năng gọi là sản xuất, thế nhưng mà nhà bán hàng này lại có một cái quan hệ rất là sâu sát với cả những nhà sản xuất thủ công mỹ nghệ tại Việt Nam để có thể luôn luôn đảm bảo được cái chất lượng và cái sự cung ứng của hàng hóa. Đó. Đây là một cái mình cũng cảm thấy rất tự hào vì đội ngũ Amazon Global Selling Việt Nam đã sát cánh cùng với nhà bán hàng này và xây dựng từ những cái bước đầu tiên mà trở thành một cái nhà bán hàng thành công, một cái thương hiệu thành công như ngày hôm nay. Thì cái bài học rút ra là gì? Đối với cả những cái startup, đối với cả những cái người bán hàng mà có thể là chúng ta có những cái kinh nghiệm bán hàng thương mại điện tử ở những cái nền tảng khác, thì chúng ta hãy quay lại chính Việt Nam để chúng ta tìm những cái nguồn hàng mà Việt Nam chúng ta có thế mạnh về sản xuất, có thế mạnh về nguyên liệu, bởi vì đó là con đường bền vững để giúp cho chúng ta có những cái sản phẩm có cái giá trị khác biệt và có những cái giá trị gọi là cạnh tranh đối với cả những cái đối thủ đến từ nước ngoài. Đúng không ạ? Và chúng ta phải xây dựng một cái mối quan hệ thật là sâu đối với cả những nhà sản xuất để chúng ta tránh bị phụ thuộc vào những nhà cung cấp nước ngoài và có thể dễ dàng để có thể đảm bảo chất lượng nhưng mà cũng đảm bảo về số lượng khi cái ngành kinh doanh của chúng ta ở trên Amazon tăng trưởng đột biến. Đúng không? Thế còn đối với nhà sản xuất thì cái bài học này cũng rất là thú vị, đấy là nếu như đối với cả nhà sản xuất mà chúng ta chưa có một cái nguồn lực để có thể phát triển một cái kênh thương mại điện tử xuyên biên giới, thì chúng ta hãy bắt tay với những nhà bán hàng chuyên nghiệp, những người trẻ, những startup mà có cái hiểu biết cũng như là đam mê trong lĩnh vực thương mại điện tử để chúng ta mở ra một cái kênh B2B xuất khẩu tại chỗ cho chính những nhà bán hàng chuyên nghiệp này và cũng giảm đi cái sự phụ thuộc vào những cái đơn hàng B2B truyền thống ở nước ngoài. Đó thì trong tháng 7 vừa rồi thì Amazon Global Selling Việt Nam đã tổ chức một cái series
chính bên mình cũng cảm thấy rất là có ý nghĩa, đấy là kết nối giữa các nhà sản xuất truyền thống của Việt Nam với những nhà bán hàng gọi là top đầu ở trên Amazon và các nền tảng khác. Và cái sự kiện đó đã được hưởng ứng rất là nhiệt tình từ cả hai phía, và nó là cái ngọn lửa nhóm lên rất là nhiều những cái ý tưởng, những cái cam kết về việc phát triển những cái sản phẩm mới. Mình tin chắc là trong thời gian tới thì sẽ có rất nhiều những cái sản phẩm mới đến từ những cái ý tưởng như vậy, và sẽ có rất nhiều những cái thương hiệu thành công giống như là Chick and Chill. Vâng, rất là cảm ơn anh. Bây giờ thì mình đã nói về những cái gì đã làm, đang làm. Thế thì ở cái góc độ của anh là một người đã kinh nghiệm rất là nhiều năm rồi, và cũng là một người hiểu biết về thị trường, hiểu biết về người dùng, hiểu biết về các đối tác ấy. Thì theo cái nhận định của anh, nhận xét của anh thì trong cái tương lai gần tới đây, ví dụ 2-3 năm nữa thì theo cái nhận xét của anh nó sẽ diễn ra như thế nào? Cái thị trường nó sẽ ra sao? Cái thị trường về mặt hàng, đối tác, đối tượng rồi là công nghệ thì nó sẽ như thế nào theo cái vision của anh? Như mình đã chia sẻ ngay từ đầu là cái hành trình đó mình chỉ bắt đầu, và mọi cái sự sôi động, cái sự bùng nổ nó còn ở phía trước. Mình nghĩ là với tất cả cái sự nhanh nhạy của những doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt là những đối tác bán hàng đến từ cộng đồng startup chẳng hạn, thì và cái khả năng sản xuất đa dạng mặt hàng tại Việt Nam, thì thương mại điện tử Việt Nam trong vòng 2-3 năm tới sẽ có cái sự phát triển bùng nổ. Đúng là những cái lời nói và những cái đánh giá nhận xét nó rất là khích lệ, và đúng là sẽ có rất là nhiều người muốn tham gia. Và nhiều người muốn tham gia như vậy thì có thể đang phải phân vân, cân nhắc tham gia như thế nào, làm sao. Thì ở góc độ của anh thì anh có những cái ví dụ 3 lời khuyên, chỉ anh có 3 lời khuyên thì anh sẽ khuyên những cái doanh nghiệp đang có ý định như vậy thì anh sẽ khuyên những cái gì? Vậy thì làm sao để chuẩn bị cho cái sự phát triển bùng nổ này, đúng không? Đúng rồi. Vậy nhìn thấy tương lai thì ai cũng thích, nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ phải bước những bước đi đầu tiên như thế nào? Đúng không? Thì nếu mà nói về 3 lời khuyên những doanh nghiệp của Việt Nam cũng như là những bạn mà muốn bắt đầu bán hàng trên Amazon đó, thì thứ nhất là hãy tập trung vào khách hàng. Có một điểm chúng ta cần phải xác định là chúng ta sẽ bán hàng cho những khách hàng không phải ở tại Việt Nam đó, và bán hàng cho những khách hàng ở trong các quốc gia trên toàn cầu. Và cái điều đó khiến cho chúng ta có thể sẽ phải chấp nhận làm lại từ đầu. Thì chúng ta hãy tập trung vào những cái nhóm khách hàng đầu tiên mà chúng ta muốn nhắm đến, có thể tại thị trường Âu Mỹ hay là các thị trường khác. Hãy lắng nghe, hãy làm những cái khảo sát để xem là cái niềm đau của khách hàng nằm ở đâu. Những niềm đau đó đã được giải quyết bởi những sản phẩm của đối thủ cạnh tranh hay chưa? Đúng không? Chúng ta có thể làm tốt hơn như thế nào, hay chúng ta có thể đưa ra những cái sản phẩm để giải quyết những cái niềm đau đó với một cái chi phí thấp hơn chẳng hạn. Thì đấy có thể là những cái bước đi đầu tiên để chúng ta luôn luôn hướng đến khách hàng và luôn luôn nhận những lời nhận xét của khách hàng để có thể cải tiến cái sản phẩm của mình. Và cái thứ hai nữa là tập trung vào sản phẩm. Thì đối với cả những cái sản phẩm từ Việt Nam thì chúng ta sẽ cần phải tập trung vào chất lượng, tuân thủ những cái quy định, những cái luật lệ của cái ngành mà chúng ta kinh doanh. Đó. Và cái điều quan trọng là không ngừng đưa ra những cái giá trị cho cái sản phẩm để có thể cạnh tranh được với những đối thủ ở trên toàn cầu. Và cái cuối cùng là xây dựng thương hiệu. Không những là xây dựng thương hiệu mà hãy dùng những cái công cụ ở trên Amazon, hãy đăng ký thương hiệu của mình, đúng không? Bởi vì rõ ràng là không ai muốn tất cả những cái tâm huyết, những công sức của mình cho cái việc mà xây dựng thương hiệu hay là xây dựng uy tín của mình một ngày nào đó, đúng không? Sẽ bị sao chép hay sẽ bị đánh cắp. Đúng là nghe một câu chuyện sau một cái buổi trò chuyện với anh thì là nó là những cái rất là motivation, nghĩa là đúng là ai cũng sẽ muốn tham gia, ai cũng sẽ muốn tìm hiểu, và những cái lời khuyên rất là giá trị. Rất là cảm ơn anh đã dành thời gian đến đây chia sẻ về một cái lĩnh vực rất là mới mẻ, và cũng đồng thời cũng là một cái động lực cho rất là nhiều các cái doanh nghiệp, vừa là doanh nghiệp lớn, nhỏ và thậm chí là startup cũng có một cái động lực rất là lớn để có thể tham gia cùng với Amazon để thành công trên thế giới. Cảm ơn anh. Cảm ơn Miro về buổi trao đổi ngày hôm nay. Rất là hy vọng trong tương lai thì có thể Miro cũng rất là nhiều và cũng rất là nhiều những cái người mà tham gia theo dõi cái buổi trao đổi của anh em mình ngày hôm nay thì sẽ trở thành những cái nhà bán hàng thành công ở trên Amazon trong tương lai. Thì có lẽ là nếu như có cơ hội được mời trở lại chương trình thì có nghĩa là mình sẽ xin phép ở vai trò là host. Và lúc đấy là có thể là chúng ta sẽ bắt đầu với một cái chủ đề là Amazon Global Selling đã làm cách nào để hỗ trợ Miro thành nhà bán hàng triệu đô trên Amazon. Đồng ý. Triệu view đó. Ok, cảm ơn anh. Bạn đã sẵn sàng chung tay cùng Amazon Global Selling đem niềm tự hào Việt đến hơn 200 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Amazon Global Selling is committed to working with local businesses to deliver their products all around the world. Whether you're an established enterprise or a startup who desires to find a new path for Vietnamese products, Amazon Global Selling is proud to bring made in Vietnam products to the world. Amazon Global Selling, tinh hoa hàng Việt vượt xuyên biên giới.